Thưa quý vị, có một sự thật như thế này. Bạn là gà hay đại bàng không phải là do gen, mà là do sự lựa chọn hay tự ái. Luôn nghĩ mình đúng, thích gáy, nổ sẽ mãi mãi chỉ là kiếp gà mà thôi. Nếu bạn chọn làm đại bàng, hãy sống theo chân lý. Tôi chọn sự vĩ đại. Một khi đã chọn sự vĩ đại, sẽ không chấp nhất suy nghĩ và hành động của bọn gà. Nghĩa là tôi sẽ luôn tiến về phía trước, sống lừng lẫy, ngạo nghễ với tất cả khả năng tiềm tàng của bản thân. Vậy, gà nhà và đại bàng thì sẽ khác ra sao? Chào tất cả quý vị và các bạn. Ngày hôm nay tôi mạn phép với lại tất cả quý vị, chúng ta sẽ có một cái phần mạn đàm về một cái đề tài mà chúng ta thường hay tranh luận, trao đổi, là nếu như được chọn làm đại bàng hoặc là gà thì bạn sẽ chọn nhân vật nào? Thứ nhất, về ăn uống. Gà phụ thuộc người cho ăn, sáng, trưa, chiều luôn được cho ăn, không có lo bị đói ha. Cái này gọi là sướng, nhàn, ổn định. Còn đại bàng tự thân vận động, chẳng phụ thuộc ai. Sáng sớm chưa biết hôm nay sẽ ăn được gì, bắt đầu đánh cược với mưu sinh. Có bữa bắt được con mồi to thì ăn muốn lòi cái họng, nhưng cũng có bữa đói xanh mặt luôn nha quý vị. Còn về chỗ ở, gà được cung cấp chỗ che mưa, che nắng, thích thú với chuồng đẹp, chuồng to hơn. Sáng thức dậy ra khỏi chuồng, đi vòng vòng, chạng vạng là vô lại ngủ. Cái này gọi là an cư lạc nghiệp. Còn đại bàng không nơi đâu là nhà, nay sống ở hẻm núi này, mai sống ở vực sâu kia, mốt ở đại ngàn nọ. Không thích sống cố định một nơi, ưa bấp bênh, sống một đời phóng khoáng tự do. Địa bàn cư trú, gà nghèo thì ở cái chuồng nhỏ nhỏ, giàu thì ở cái trang trại lớn hơn tí xíu, nhưng luôn có lưới rào nha quý vị. Khi mưa gió thì vào chuồng ngay, nửa đêm có khi là bị tóm bởi cái bọn trộm gà. Còn đại bàng mênh mông, không có giới hạn về địa lý. Khi có dông bão, lập tức là bay ra kiếm mồi, vì đây là cái lúc dễ kiếm nhất. Chưa có khái niệm trộm đại bàng nha quý vị. Vậy thì rủi ro thì sao ạ? Gà thì có giá trị sử dụng như cái đồng hồ báo thức, rồi đẻ trứng, rồi truyền giống, cung cấp thực phẩm. Chủ mà muốn cải thiện cái đời sống hay là có khách tới chơi là vặt lòng mần thịt luôn, kẹt tiền là bị cột chân lại, đem ra chợ trao đổi hàng hóa. Còn đại bàng buộc thì phải lao động, nếu không sẽ bị đào thải nha quý vị. Nếu kém cỏi, phán đoán kém, ít kinh nghiệm sẽ bị súng săn phăng. Nếu kiếm mồi dở sẽ bị đói dơ xương. Cuối đời là bỏ xác giữa một cái nơi nào đó giữa đại ngàn, sau mấy chục năm tung chóng. Còn nếu mà về tính cộng đồng, gà thì luôn ồn ào, con đực gáy, con mái cục tác, lúc nào cũng đông vui. Gia tộc bạn bè xúm xích chè chén quanh cái đĩa thức ăn, bàn cái chuyện thời sự về mấy con gà hàng xóm. Nghĩ chuyện cơ bản như là tranh ăn cả ngày, rồi lúc nào cũng kèn cựa tức tối vì con kia nó gáy hay cục tác to hơn. Bởi thế mà có cái câu là gà tức nhau cái tiếng gáy đó quý vị. Nóng máu thì đòi quánh nhau, chủ nó thấy có tố chất bèn bồi dưỡng thành gà đá. Còn đại bàng lúc nào cũng lặng lẽ, cô độc. Cái mốt bây giờ gọi là nỗi cô đơn thượng lưu. Từ cái câu chuyện gà và đại bàng ngẫm một cái chút xa hơn.
rất nhiều bạn trẻ học xong đại học, bạn chọn một cái chương trình gọi là 1 năm trải nghiệm, không có đồng nào. Có bữa đi xin cơm chay để ăn, phụ dọn dẹp quán ăn để xin chén cơm qua ngày. Bạn chấp nhận sáng nay ngủ dậy phải suy nghĩ lao ra đường làm gì ở đâu đó để kiếm cơm, kiếm tiền. Kiếm được tiền thì bạn đi chơi tiếp. Nay đi tỉnh A xin làm farm 1 tháng, rồi có tiền thì mình đi tiếp qua tỉnh B, mình làm bồi bàn. Kiếm tiền mình lại đi tiếp qua tỉnh C, bán vé số. Có tiền thì lại đi tiếp qua tỉnh D, rồi xuất ngoại. Giới trẻ thế giới khoảng 18 tuổi trở lên là bắt đầu có gap year, working holiday, khoảng 1 năm như vậy đó. Để chi? Để tích lũy cái trải nghiệm. Rồi sau 1 năm họ mới biết cái đam mê, cái sứ mệnh, cái thế mạnh và theo đuổi một con đường nghề nghiệp nào đó. Còn ở Việt Nam, bắt đầu có một nhóm các bạn trẻ cũng tiệm cận được những cái giá trị này. Rất thú vị nha. Nhưng đều là những bạn trẻ tự lập, tự tin, tự làm thêm kiếm tiền từ năm 18 tuổi. Muốn học đại học thì học, muốn đi đâu làm gì thì chỉ thông báo chứ không phải xin phép gia đình nữa. Còn nhóm bạn trẻ khác, mấy năm đại học phải ngửa tay xin tiền cha mẹ thì không thể có cái năng lực này nha quý vị. Đời họ là đời gà rồi, cần người cho ăn, sắp xếp mọi thứ. Sự thụ động chiếm hết 99,99% cái bộ não, nên cái năng lực mà tự nghĩ, tự quyết, tự lập không có. Nên mơ ước cho vui nó vậy thôi, chứ sao thành hiện thực được. Rồi chắc chắn là không thể, chứ đừng nói cái chuyện mà start up hay là leadership này nọ với họ. Bởi vì sao? Họ không thể làm được. Chuyện kiếm cơm nè, rồi kiếm tiền cho mình á, thấy không? Mà còn chưa có quản lý được thì làm sao mà lãnh đạo cái gì? Thân mình lo không xong thì làm sao mà lo cái miếng cơm của muôn người được, đúng không quý vị? Thiết nghĩ là các bạn nên hạn chế kết giao với những thanh niên không hay. Thanh niên không hay đó là gì? 18 cộng rồi mà còn cầm tiền từ cha mẹ. Vì không được kích hoạt não lẫn cái chân tay để làm ra tiền đủ kiếm cơm bỏ vô cái bụng đó, nên họ rất là tào lao quý vị à. Không có trải nghiệm và thực tế, nên suy nghĩ 99,99% sai mà cứ nghĩ mình đúng. Cái tôi nó lớn, kém thích nghi, góc nhìn thì rất là nhỏ hẹp, cái lợi ích thì còn con, hài lòng với những thứ mà nó bé nhỏ có sẵn mà thôi. Và qua cái phần mà chia sẻ này thì biết đâu là thế nào họ cũng nghĩ là chửi mình, bắt đầu ghét, bắt đầu phản đối vì tự ái, tức muốn người khác tôn trọng, mà thật ra chẳng có giá trị gì thật sự để người khác tôn trọng. Nên thường sẽ là sao? Tự ái hoặc nổ, gáy, chém gió, chỉ mong mình có một chút giá trị gì đó, chút được thừa nhận mà thôi. Dù là gà thả vườn hay gà công nghiệp cũng chỉ là đời gà mà thôi. Quý vị à, bạn là gà hay là đại bàng không phải do gen, mà là do sự lựa chọn. Bạn lựa chọn đại bàng thì tự khắc sẽ mọc thêm đôi cánh và bạn tập bay, tập tự lập mình đi. Nếu bạn chọn làm đại bàng thì hãy sống theo cái chân lý là tôi chọn sự vĩ đại. Một khi đã chọn sự vĩ đại sẽ không chấp nhận suy nghĩ và hành động của bọn gà nữa. Đồng nghĩa là sao? Chúng ta sẽ luôn tiến về phía trước, sống lừng lẫy, ngạo nghễ với tất cả khả năng tiềm tàng của bản thân mình. Phần chia sẻ của tôi đến đây là hết. Xin cảm ơn tất cả quý vị chúng ta đã lắng nghe và đón xem. Nếu như quý vị thấy cái bài này nó hay thì quý vị hãy cho tôi một like và chia sẻ đến cho mọi người cùng biết. Và hãy nhớ đăng ký kênh để có thể theo dõi những bài tiếp theo của tôi. Xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều. Và hãy cho tôi biết ý kiến của quý vị. Nếu như quý vị được chọn làm gà hoặc là đại bàng
thì quý vị sẽ chọn nhân vật nào và tại vì sao? Xin cảm ơn tất cả quý vị rất nhiều.